chào toàn thể các bác yêu thanh trên mọi miền tổ quốc. Hôm nay thì em rất là vinh dự khi được lắp một bộ combo karaoke cực kỳ đẳng cấp và chất lượng cho anh chị Minh Thuận ở khu đô thị Đô Nghĩa, Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Đây là không gian của nhà anh chị chủ đấy ạ. Không gian thì trên 30m², nhà cũng khá là nhiều kính nên là không gian này khá là oang. Vào combo karaoke em tư vấn cho anh chị thì đồng bộ của hai thương hiệu đó là DBLTIC và Ericsson. Bây giờ thì em sẽ giới thiệu đến toàn thể các bác cấu hình combo của anh chị nhé. Không gian này thì em sẽ sử dụng một cặp loa bắt 30 của DBLTIC có model là PK12. Và bộ dàn thì gồm những thiết bị đó là một chiếc đẩy 4 kênh có model là DB4.8 chạy mạch GH cho ra công suất là 800W trên một kênh. Và xử lý trộn âm thanh trong không gian này đó là chiếc vang số S700 của thương hiệu DBLTIC và một chiếc quản lý nguồn P102 Pro để bảo vệ các thiết bị bộ dàn. Cùng với đó là một bộ micro không dây 550 Plus điếm cực kỳ sáng và hay. Không gian này thì em sẽ vào chiếc súp cũng như là cấu hình mà anh chị đã nghe ở cửa hàng và lựa chọn. Đó là chiếc súp Ericsson Bass 40 tới 2100. Một cấu hình combo cực kỳ hay. Cấu hình này thì có trị giá là gần 40 triệu đồng. Và bây giờ thì em sẽ đi vào setup cấu hình combo này. Một lát nữa thì sẽ bật những ca khúc cũng như là test những bài karaoke để thưởng thức chất âm của bộ này. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Hey,
tìm quên đi. Từ khi em bước cất bước ra đi, lòng tôi đau xót giây phút phân ly. Ước mơ còn ước mơ gì? Ngoài trời đổ mưa như mưa trong lòng, mưa đai ướt trong tâm hồn. Tình yêu cố cánh bay đi, mang về trả lại trong sao. Yêu nhau đừng để cho nhau buồn lòng. Tình như chiếc lá rớt rụng bên sông. Nhà em ở dưới Thường Tín ạ. À, anh cho em hỏi là anh cảm nhận thế nào về bộ dàn này anh? Bộ dàn này cũng thêm tiền mà hát nó khác. Vâng. Giọng không hay cũng vẫn giọng không hay thì cũng thành hay. Vâng, em cảm ơn ạ. Vâng. Em cũng vừa làm xong cho anh ấy. Bây giờ chắc là em cũng lưu. Không, mai chim tôi là người nổi tiếng chết. Anh bạn về cho cả bạn qua cơ hồ.
Tình quê.